Kính chào bà con, cô chú, anh chị đang theo dõi kênh Miệt Vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và buôn bán được giá tốt. Sáng hôm nay, chúng ta cùng cập nhật và phân tích nhanh diễn biến thị trường lúa gạo trong nước và thế giới với nhiều tín hiệu đáng chú ý. Trên thị trường quốc tế, nguy cơ về một cú sốc lương thực đang dần hiện hữu khi giá dầu liên tục leo thang, kéo theo chi phí vận chuyển và vật tư nông nghiệp tăng mạnh. Đặc biệt tại Philippines, các cơ quan chức năng cảnh báo sản lượng lúa có thể giảm sâu nếu không có biện pháp can thiệp kịp thời, cho thấy áp lực nguồn cung đang ngày càng rõ nét. Nguyên nhân chính đến từ giá phân bón tăng cao do ảnh hưởng từ căng thẳng địa chính trị, làm đội chi phí sản xuất và gây khó khăn cho nông dân trong việc duy trì vụ mùa. Trong bối cảnh đó, nhiều quốc gia đang có xu hướng tăng cường tích trữ lương thực, khiến nhu cầu nhập khẩu gạo trên thị trường quốc tế gia tăng. Đây là yếu tố quan trọng góp phần đẩy giá gạo thế giới đi lên và tạo nền hỗ trợ tích cực cho các nước xuất khẩu, trong đó có Việt Nam. Quay trở lại thị trường trong nước, giá lúa trong tuần qua ghi nhận xu hướng tăng nhẹ, cho thấy tín hiệu phục hồi rõ rệt hơn so với giai đoạn trước. Hoạt động thu mua bắt đầu sôi động trở lại khi doanh nghiệp và thương lái đẩy mạnh gom hàng phục vụ xuất khẩu. Tuy nhiên, trong ngày hôm nay, mặt bằng giá lúa tươi tại đồng bằng sông Cửu Long nhìn chung vẫn giữ trạng thái ổn định, chưa có biến động lớn. Một điểm đáng chú ý là giao dịch thị trường đã có phần khởi sắc hơn, dù lượng chốt mua ở một số diện tích lúa gần ngày vẫn còn hạn chế. Một số giống lúa đã ghi nhận mức tăng từ 100 đến 300 đồng mỗi ký so với tuần trước, phản ánh tín hiệu tích cực từ nhu cầu thị trường. Dưới góc độ chuyên gia, có thể nhận định rằng thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn chuyển tiếp quan trọng. Các yếu tố quốc tế đang nghiêng mạnh về xu hướng hỗ trợ giá, trong khi thị trường nội địa bắt đầu có dấu hiệu ấm dần sau thời gian đi ngang. Trong ngắn hạn, giá lúa có thể tiếp tục duy trì ổn định và tăng nhẹ theo từng nhịp, khi hoạt động xuất khẩu tiếp tục được đẩy mạnh. Về trung hạn, nếu áp lực chi phí toàn cầu và xu hướng tích trữ lương thực vẫn kéo dài, khả năng cao giá lúa gạo sẽ bước vào một chu kỳ tăng rõ ràng hơn. Bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc thời điểm bán hợp lý, tránh bán ra ồ ạt khi giá chưa đạt kỳ vọng, nhằm tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm của các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường lúa gạo thế giới. Nguy cơ cú sốc lương thực do giá dầu tăng, kéo theo chi phí phân bón và sản xuất nông nghiệp tăng cao. Philippines cảnh báo sản lượng lúa có thể giảm từ 20% đến 50% nếu không có biện pháp can thiệp. Nhiều quốc gia đang tăng cường tích trữ lương thực, đẩy nhu cầu nhập khẩu tăng mạnh. Xu hướng, giá gạo thế giới đang trong đà tăng do áp lực chi phí và lo ngại thiếu hụt nguồn cung. Thị trường lúa gạo Việt Nam. Giá lúa trong nước tiếp tục tăng nhẹ trong tuần qua, một số loại tăng 100 đến 300 đồng trên 1 kg. Giao dịch mua bán khởi sắc hơn, thị trường sôi động hơn so với tuần trước. Tuy nhiên, giá lúa tươi hôm nay ít biến động, thị trường vẫn giữ trạng thái ổn định. Nhận định, thị trường nội địa đang hồi phục nhẹ, nhưng chưa bứt phá mạnh. Giá gạo xuất khẩu Việt Nam theo VFA. Gạo 5% tấm, 440 đến 445 đô la trên 1 tấn. Gạo 100% tấm, 333 đến 337 đô la trên 1 tấn. Gạo Jasmine, 452 đến 456 đô la trên 1 tấn. Đánh giá, giá xuất khẩu duy trì mức cao, nhu cầu quốc tế đang tăng. Giá gạo nguyên liệu thành phẩm. Gạo Y, R504 thành phẩm, 9.500 đến 9.700 đồng trên 1 kg. Gạo nguyên liệu Y, R504, 8.000 đến 8.100 đồng trên 1 kg. Tấm thơm, 7.600 đến 7.700 đồng trên 1 kg. Cám, 10.500 đến 11.500 đồng trên 1 kg. Nhận định, giá ổn định, chưa có biến động lớn. Giá lúa tươi tại các khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM 34, 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. OM 5451, 5.900 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y, R504, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. OM 18, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. ML202, 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Đài thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. OM 380, 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. Japonica,
6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. Jasmine, 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. RVT, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Nếp Long An, nếp 4625, 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. VNR98, 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 kg. Hàm Châu 105, 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. ST24 ST25 thường, 6.500 đến 6.800 đồng trên 1 kg. ST24 ST25 vuông tôm, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Lúa Nhật, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Nàng Hoa, 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. Đồng Tháp Bạc Liêu Cà Mau Bến Tre. OM18, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. ML202, 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Đài Thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. OM380, 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. Japonica, 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. Jasmine, 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. RVT, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y, R504, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. Nếp 3 tháng rưỡi, 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Cần Thơ Sóc Trăng Hậu Giang. RVT, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Nếp Long An, nếp 4625, 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. VNR98, 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 kg. Hàm Châu 105, 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. ST24 ST25, 6.500 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Lúa Nhật, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. OM34, 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y, R504, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. OM18, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. Trà Vinh Vĩnh Long Long An Tây Ninh. OM18, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. ML202, 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Đài Thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. OM380, 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. Jasmine, 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. RVT, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1, 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y, R504, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. Giá gạo bán lẻ. Gạo Nàng Nhang, 28.000 đồng trên 1 kg. Gạo trắng thường, 16.000 đến 17.000 đồng trên 1 kg. Gạo thường, 12.000 đến 14.000 đồng trên 1 kg. Gạo thơm, 17.000 đến 22.000 đồng trên 1 kg. Gạo Jasmine, 17.000 đến 18.000 đồng trên 1 kg. Gạo Nàng Hoa, 21.000 đồng trên 1 kg. Gạo Thơm Thái, 20.000 đến 22.000 đồng trên 1 kg. Gạo Nhật, 22.000 đồng trên 1 kg. Thị trường quốc tế đang hình thành xu hướng tăng giá tương đối rõ, xuất phát từ rủi ro thiếu hụt nguồn cung và chi phí đầu vào leo thang. Xuất khẩu Việt Nam ghi nhận tín hiệu tích cực khi nhu cầu thu mua cải thiện, giá duy trì ở vùng cao. Thị trường nội địa dù mặt bằng giá chưa biến động mạnh, nhưng thanh khoản đã có dấu hiệu cải thiện so với tuần trước. Tâm lý nông dân có xu hướng găm hàng, chờ đợi mức giá tốt hơn trong thời gian tới.
Thị trường lúa gạo hiện đang ở giai đoạn tích lũy nâng nền, không còn trạng thái đi ngang đơn thuần mà đã xuất hiện những tín hiệu tăng trưởng rõ ràng hơn. Trong ngắn hạn, giá có thể dao động nhẹ do yếu tố cung cầu cục bộ, tuy nhiên xu hướng chủ đạo vẫn nghiêng về chiều hướng tăng. Nếu đà tăng của thị trường thế giới tiếp tục được duy trì, khả năng cao giá lúa trong nước sẽ bước vào chu kỳ tăng mới trong thời gian tới, đặc biệt ở nhóm lúa chất lượng cao phục vụ xuất khẩu. Đây là giai đoạn bà con cần theo dõi sát thị trường và cân nhắc thời điểm bán hợp lý để tối ưu hiệu quả kinh tế. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác những thông tin mới nhất mỗi ngày. Kính chúc bà con luôn mạnh khỏe, mùa màng bội thu, trúng mùa trúng giá. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.